Chè Thái với mình là một món chè tuổi thơ và mỗi dịp hè. Chè vừa có nhiều màu sắc, béo thơm mát lạnh, kết hợp với một số loại trái cây nhiệt đới, tạo nên một món chè hấp dẫn cho mùa hè. Và hãy cùng mình chuẩn bị nguyên liệu cho món tráng miệng này nhé. Đầu tiên là sữa béo. Mình sẽ dùng loại sữa béo ba bông của Thái. Loại này mình thấy nó khá giống với loại ngoài tiệm mình hay ăn. Bột rau câu dẻo 2 gói. Mình hay dùng của hãng này. Một gói rau câu giòn khoảng tầm 25g. Bột lá dứa, mình không dùng lá dứa tươi vì khi nấu lên màu lá dứa nó sẽ không được đẹp cho lắm, nên là mình sẽ dùng bột lá dứa. Loại này dùng lá dứa nguyên chất và được sấy lạnh nên có thể yên tâm sử dụng ha. Hạt đác, một gói này là tầm 1 kg. Mình thấy loại này ăn dẻo và ngon. Hạt lựu khô khoảng 250g, mình tìm mua ngoài chợ thì không có nên là phải đặt trên các sàn thương mại điện tử ha. Mít Thái hoặc là mít đỏ đều được. Ở đây thì mình có khoảng nửa ký mít đã lột sẵn. Sầu riêng khoảng 300 đến 400g, mình mua về rồi lột lấy cơm. Hoặc mọi người có thể mua loại lấy cơm sẵn có bán tại các cửa tiệm bán sầu riêng ăn ha. Nhãn khoảng nửa ký, mình lựa quả đều nhau, lựa quả tươi. Giờ thì cùng mình vào bếp để chuẩn bị nguyên liệu thôi ha. Trước tiên thì mình sẽ đi làm phần bột lá dứa ha. Bột lá dứa này là bột nguyên chất nha. Thay vì mình dùng lá dứa tự nhiên thì mình sẽ dùng phần bột lá dứa ha. Ở đây thì mình sẽ lấy khoảng tầm 20g bột lá dứa. Mùi bột lá dứa rất là thơm luôn. Mình đổ ra thấy rất là thơm. Mình sẽ cho cái phần bột lá dứa này vào sau. Mình sẽ cho vào đây 200ml nước lọc. Rồi và mình sẽ dùng muỗng khuấy đều. Cái phần lá dứa này nó vẫn còn bã nên là mình sẽ lọc qua túi lọc để cho cái phần nước này của mình nấu nó sẽ không bị lạm xạ. Rồi là mình sẽ lọc lại cái phần này ha. Phần lá dứa này mình sẽ lọc lại 2 lần ha. Một lần 100ml nước lọc rồi. Và bây giờ thì mình sẽ lọc lại thêm một lần nữa và để cho nó ra hết cái chất ở trong lá dứa ha. Rồi và mình sẽ tiếp tục cho vào đây khoảng 350ml nước lọc nữa để tráng lại cái phần nước lá dứa này để cho nó ra hết chất. Rồi mình sẽ bóp cho nó ra hết chất này. Sau 2 lần thì mình thu được 500ml nước lá dứa. Bây giờ mình sẽ pha bột, mình sẽ pha phần bột đường để nấu rau câu lá dứa. Mình sẽ cho vào đây 200g đường. Mình sẽ cho vào đây khoảng tầm 1,5 gói bột rau câu dẻo ha. Câu mình hay dùng loại này, mình thấy dùng loại này thì khá là dẻo dai và kết dính tốt. Một gói rưỡi tương đương với 18g bột rau câu dẻo. Rồi và mình sẽ trộn đều hai loại này lên. Phần bột rau câu đường này sau khi mình trộn lên thì mình sẽ đem đi nấu. Mình sẽ bắt 1 lít nước và nấu sôi cái phần nước này lên. Nước bắt đầu sôi rồi thì mình sẽ cho cái phần bột rau câu vào nha. Mình sẽ cho từ từ thôi chứ mình không cho liên tục đâu. Cho khoảng tầm 4-5 lần và khuấy đều. Tiếp tục thì mình sẽ cho cái phần nước lá dứa vào, mình cũng sẽ cho từ từ và cho tầm 3 đến 4 lần ha. Cũng khuấy đều luôn. Và mình sẽ cho vào đây một giọt gel màu nha, gel màu xanh thôi, chỉ lấy 1 giọt thôi. Này. Để cho cái phần nước lá dứa của mình nó đẹp màu hơn và tươi hơn ha. Để tránh phần rau câu nó ra nước thì mình sẽ nấu thêm 5 phút nữa ha rồi tắt bếp. Mình sẽ chuẩn bị 2 cái khay để đổ rau câu, một là đổ rau câu lá dứa, 2 là đổ rau câu trắng ha.
Rau câu được rồi thì mình sẽ tắt bếp và cho ra khuôn. Chờ 4 đến 5 phút để cho nó nguội thì mình sẽ vớt bọt. Được 5 phút rồi thì mình sẽ vớt bỏ lớp màng ở trên cho phần mặt không bị bọt. Mình sẽ để cho rau câu đông lại. Để rau câu đông nhanh hơn thì mình sẽ bỏ vào ngăn mát tủ lạnh. Để nấu phần rau câu trắng ha, mình cho vào đây 150g đường. Tiếp tục cho vào đây khoảng 1/2 gói bột rau câu dẻo còn lại. Và 25g bột rau câu giòn. Rồi mình trộn đều luôn. Bột rau câu mình đã trộn xong rồi thì mình sẽ đem đi nấu luôn ha. Mình sẽ cho vào nồi 2 lít nước và mình sẽ nấu sôi luôn. Nước sôi rồi thì mình sẽ tiếp tục cho cái phần bột rau câu vào. Phần bột rau câu này là bột rau câu giòn ha. Mình cũng đổ từ từ, vừa cho vừa khuấy đều. Rồi và mình sẽ nấu cái phần rau câu này sôi lên nha. Rau câu sôi lên thì nấu thêm 5 phút nữa. Rau câu nấu đủ 5 phút rồi thì mình sẽ tắt bếp và cho ra khuôn luôn ha. Rau câu giòn không bị bọt khí, mình khỏi phải vớt mặt và chỉ chờ rau câu đông lại thôi ha. Hai phần rau câu đã đông lại, giờ thì mình sẽ cắt hai loại này ra luôn. Rau câu lá dứa thì mình cắt vuông. Mình dùng dao cắt rau củ có đầu răng cưa để cắt thành hình vuông, nhìn cho đẹp mắt hơn ha. Rau câu lá dứa thì mình đã cắt xong rồi. Mình sẽ cắt phần rau câu giòn. Phần rau câu trắng này thì mình sẽ cắt mỏng ra ha, chứ không cắt cục giống như cái phần rau câu xanh. Cắt xong rau câu giòn, mình cũng cho ra khay luôn ha. Mình sẽ bắt một nồi nước khoảng tầm 2 lít nước và nấu sôi. Ở đây thì mình có 250g hạt lựu khô. Nước sôi thì mình sẽ cho cái phần hạt lựu này vào. Để cho hạt lựu nó không bị dính thì mình sẽ khuấy đều liên tục. Nấu sôi bùng lên thì mình sẽ nấu khoảng 20 đến 30 phút để cho hạt lựu chín. Hạt lựu nấu được 30 phút thì mình sẽ kiểm tra lại xem đã trong hoàn toàn chưa, thì mình sẽ tắt bếp và đậy nắp lại ủ thêm 10 phút nữa thì mới đổ ra rổ. Và bây giờ thì mình sẽ đổ cái phần hạt lựu ra. Để cho an toàn thì mình sẽ xả thêm một lần nước lọc nữa nha. Rồi và phần này thì mình sẽ để ra ngoài và cho nó hơi ráo nước tí xíu. Hạt lựu sau khi mình để rót bớt nước rồi thì mình sẽ cho ra thau ha. Mình sẽ cho vào đây khoảng 80g đường ha. Cái phần hạt lựu này nó sẽ hơi nhạt, mình sẽ cho đường vào và trộn đều lên cho nó thấm nước đường ha. Đây là mình đã chuẩn bị xong 6 nguyên liệu cho món chè Thái, gồm có hạt lựu, rau câu giòn, rau câu lá dứa, nhãn đã lột vỏ, hạt đác mình đã bỏ nước và mít thì mình đã lột và cắt sợi. Và mình sẽ qua làm phần nước sốt ha. Và bây giờ thì mình sẽ đi nấu cái phần nước sốt để ăn chè Thái ha. Ở đây mình có 2 lon sữa béo ba bông, 200g đường.
300g thịt sầu riêng, 300ml nước lọc. Một lon này thì khoảng được tầm 6 ly chè, thì mình sẽ nấu 2 lon ha. Thì bây giờ mình sẽ tiến hành nấu cái phần nước sốt. Rồi mình sẽ đổ vào nồi 300ml nước, 1 muỗng canh bột năng và 200g đường. Rồi và mình sẽ khuấy đều cái phần này lên cho đường nó tan ha. Đường hơi tan nhẹ thì mình sẽ bật bếp nấu sôi nha. Đường tan và nước đã trong ra rồi thì mình sẽ tắt bếp thôi. Mình sẽ tạo độ sánh nhẹ để khi cho vào đá thì sốt không bị nhanh tan. Giờ thì để cho nước đường được nguội. Tiếp theo thì mình sẽ đổ nước đường vào cối. Mình sẽ cho toàn bộ cái nước đường vào cối này. Tiếp theo thì mình sẽ cho 1 lon rưỡi sữa béo vào ha. Còn 1/3 thì mình sẽ chừa lại để bỏ vào sau. Tiếp theo là sầu riêng thì mình cũng sẽ cho vào luôn. Rồi và mình sẽ xay cái sốt này lên. Rồi và mình sẽ xay cái phần sốt này. Rồi sau khi mình xay xong rồi thì mình sẽ lấy ra, mình sẽ cho ra một cái thố, mình cho ra thố như thế này để dễ bảo quản hơn. Và mình sẽ tiếp tục cho cái phần sữa béo còn lại vào. Rồi sau đó mình cũng sẽ trộn đều lên. Mình sẽ hớt hết cái phần bọt trên mặt của cái sốt này. Ok, thế là cái phần nước sốt của mình đã xong rồi ha. Phần nước sốt này mình có thể bảo quản ở trong ngăn mát tủ lạnh. Mỗi ly chè thì mình chỉ dùng khoảng 120ml sốt này thôi. Bây giờ thì mình sẽ hoàn thành 1 ly chè, cho 2 muỗng hạt lựu, rau câu lá dứa khoảng 4 đến 5 miếng, rau câu giòn khoảng 2 đến 3 muỗng, một ít mít cắt sợi, 4 đến 5 hạt đác và khoảng 4 trái nhãn. Và mình sẽ cho vào đây khoảng 120ml nước sốt ha. Rồi mình sẽ cho thêm một ít sầu riêng trên này. Mình đã làm xong món chè Thái này rồi. Nước sốt béo ngọt vừa đủ cùng với độ dẻo của hạt đác, dai dai của hạt lựu và rau câu. Món này thì mình sẽ ăn lạnh, vào mùa hè thì quá là tuyệt vời. Nếu mọi người ăn với đá thì có thể tăng thêm lượng đường lúc làm nước sốt. Và nếu thấy video này hay thì hãy để lại cho mình một like và một subscribe để mình có thêm động lực làm những video tiếp theo. Nếu các bạn muốn nấu món ăn gì khác thì có thể comment bên dưới và mình sẽ nấu món ăn đó ha. Hẹn gặp lại mọi người ở những video tiếp theo.